bây giờ mình xem demo của ổng làm khớp gối luôn. So, we've just got this gentleman who's got known chronic gout. Bệnh nhân này thì có triệu chứng là bệnh thống phong mãn tính. And he's got generalized knee pain, but more so on the medial aspect of the joint. Ông có cái đau khớp và chủ yếu là mặt trong gối. And he has trouble walking. Khi làm việc thì ông rất là khó chịu ở gối. Okay, so once again, I would do a standard series of looking at the knee. So just starting down at the patellar tendon, we'll just have a quick look at that. Sometimes the patient will have, just their anatomy gives a little hole just with the skin, so use plenty of gel. Đầu tiên mình sẽ bắt đầu với siêu âm cái dây chằng bánh chè. Thì trên bệnh nhân này hơi ốm cho nên mình sẽ có một cái hốc hõm ở trên da. Thì lúc đó mình sẽ áp nhiều gel vào. So to look at this patellar tendon a bit more, I'd actually bend the patient's knee up, and you can see that that's now straightened out, and you can see that tendon a bit clearer. Hồi nãy mình khó thấy dây chằng bánh chè đúng không? Thì sau đó mình yêu cầu bệnh nhân gấp cái gối cao hơn để làm căng cái dây chằng bánh chè ra, xuất hiện nó rõ hơn. So the patellar tendon is quite wide. It's about that wide. So we need to make sure that we scan the whole way across it, from lateral to medial. Mình sẽ cần phải cái siêu âm cắt dọc từ bên ngoài tới bên trong của hết bề dày dây chằng. And this structure underneath here, this is Hoffer's fat pad. Cái cấu trúc nằm phía sau dây chằng là vùng mỡ Hoffa. This little bit of fluid here is the deep infrapatellar bursa. Cái cấu trúc dịch này là cái bao bọc dịch sau bánh chè nằm sâu. So that can occur normally in normal knees. Đây là mạch máu bình thường. But just as I'm going across here, we can see that there's some calcification within the distal tendon, just in here. Mình thấy là có những cái đống vôi ở cái đầu xa của dây chằng bánh chè. And we're getting disorganization of the distal patellar tendon in here. We can see that it's thickened and it's hypoechoic. Mình sẽ thấy cái tổ chức của đầu xa dây chằng bánh chè này nó bạn là dẫn âm. And we'll just put a little bit of color on there and using very light probe pressure to see if any blood vessels are present. Vô kiểm tra có cái mạch máu gì không? And we would then just straighten the knee out and have a look at it this way. Sau đó mình duỗi cái gối ra. So once again you can see that he's got some tears within that tendon, just here. Cái rách nhỏ trong đây. But no significant hyperemia. So I would imagine I would sort of say that this was more of a chronic tendinosis. Đây là một tình trạng viêm mãn của cái dây chằng bánh chè. So just have another look. Bend his knee up a little bit more. So we'll look at it in transverse plane. Mình xoay đầu giò cắt ngang của dây chằng bánh chè. And just coming more distally. Di chuyển đầu giò về phía xa. And once again, you can see, that this potentially could be old gouty tophi just within that tendon as well. Mình có thể thấy những cái cấu trúc, những cái tổ chức gào nó ở bên trong cái dây chằng. Because if it's an enthesopathy, generally it's just a very small, thin echogenic line that comes off. This is a bit more diffuse. Nếu như mà do cái hiện tượng bất đẳng hướng thì nó chỉ là những cái đường nhẹ Has he had pain there? Has he had pain like that? Sure. Đau ở chỗ này. Ngay rất nhẹ. Yes. Okay. So the patient, just by pushing on it, patient says that he has had pain in that area previously. Khi mà ấn vào cái điểm bám của dây chằng bánh chè dưới lời củ chày thì bệnh nhân nói là có đau. So if we come back up, this is where the prepatellar bursa will be situated. And that looks okay. Lên trên về phía của trước có xương bánh chè. And then if I come up over the top, this is where we're looking at the distal quadriceps. Và tiếp tục di chuyển đầu giò lên trên phía trước của gân tứ đầu đùi. And once again, we can see that there's calcification here, but this is a very common site for enthesopathy of where the quad tendon inserts onto the patella. Đây là vị trí thường gặp của cái đống vôi trong cái gân tứ đầu đùi.
nơi mà cái bệnh lý của cái encephalopathy là cái nơi điểm bám của gân cơ và xương nó sẽ mọc gây lên và gây viêm. So if we continue up, so this is the distal quadriceps tendon coming down onto the patella. So this is the suprapatellar recess just here. Mình di chuyển đầu dò lên trên thì sẽ thấy cái bao bọc dịch trên xương bánh chè. And if we come out a little bit more laterally, you can see that there's fluid just here. Di chuyển đầu dò ra phía ngoài một chút sẽ thấy có ít dịch ở bên trong nách này. And if we look at the the cortical margin, you can see here that there's a few bumps and ridges there. So this would also be consistent with an osteoarthritic type joint. Đây là cái vỏ xương có một cái gai xương lên. So we can get the patient to extend their knee and just see what happens with that fluid. This is the prefemoral fat pad just here, so that's the normal structure. Yêu cầu bệnh nhân duỗi cái gối ra và mình sẽ thấy được cái vùng mỡ trước xương And đùi. then just by getting him to bend his knee. So once again, we're looking for that articular cartilage, seeing if there's any of that double contour sign in there. Và yêu cầu bệnh nhân gấp gối lại để căng lên thì để khảo sát cái sụn khớp ở trước cái đồi cầu đùi. And as I come more medially, this is the medial anterior part of the medial femoral condyle. You can see that there's quite a large step deformity there. So once again, that would be osteoarthritic changes. Và mình thấy có cái giật cấp của cái vỏ xương, đó là cái gai xương của đồi cầu trong xương đùi. So from there, I would move across onto the medial aspect of the joint. Tiếp tục mình khảo sát cái mặt trong của khớp gối. Okay, so we can see this is the medial meniscus, just here, this triangular shaped structure. Đây là cái sụn trên trong cấu trúc hình tam giác. And we've got, this is the proximal medial collateral ligament. Đây đầu gần của dây chằng bên trong. But once again, we've got some very soft looking, just push. So this looks like, tophi out here as well, Gowdy tophi deep to the medial collateral ligament. So that's, this is the proximal insertion, that's the ligament, and then we've got all of this soft tissue changes in here as well. Mình thấy có một cấu trúc mô mềm nằm ở dưới cái đầu gần của dây chằng bên trong, đó có thể là nốt tophi. So once again, we'd use colour just to see if there's any significant hyperemia in that spot. Mình sử dụng chế độ Doppler để coi có tăng sinh mạch máu hay không. And I'd also push on there. Is that sore? Is that pain? Cái đầu. No, it's pretty good. So, but again, you can see that there's changes in the soft tissue here. There's all echogenic material just in the soft tissues. Mình thấy là cái cấu trúc này ở trong mô mềm á, nó thay đổi cái hình thái. And then we come down. This is actually the distal attachment of the medial collateral ligament. It's quite a long way down. Và di chuyển đầu dò xuống dưới để khảo sát cái đầu dưới của dây chằng bên trong. So we'll also have a look around ADP's inseron, and you can see here that there's significant fluid around those three tendons. So we've got semitendinosus gracilis and sartorius. Mình thấy có một cái cấu trúc phản âm kém và độc nhất của cái bao bọc dịch gân cơ bán gân và cái cơ may. So he's got quite a bit of fluid in that area. So this would be consistent with P's inseron bursitis. Và đây là viêm bao bọc dịch. And if we turn along, once again, we can see that complex fluid going all the way around those tendons. Mình thấy nó cấu trúc dịch hỗn hợp, phức tạp này bao quanh cái gân cơ. And we can follow that down. Tiếp tục đi theo đường đi của cái gân nó xuống vào điểm bám. Making sure that the distal tendon insertion is okay. So most of the problem is more directly or just above the knee joint. Có thể là cái khớp, cái dịch này là xuất phát từ bên khớp, còn cái điểm bám của gân cơ dưới bình thường. Hang in there. So once again, very important to correlate clinically what we're seeing to what the patient's feeling. So
I would be pushing in here and asking the patient, is that sore when I push? Mình khảo sát phải tương ứng với cái triệu chứng lâm sàng của bệnh nhân, ấn vào và hỏi bệnh nhân có đau không. But the patient said, no, it's not sore, so he's very strong. I think it should be sore. Nếu bệnh nhân trả lời không thì bệnh nhân khỏe không? So that's the medial. So have a look on the lateral. So we just come across to the other side. Mình tiếp tục khám của mặt ngoài gối. And once again, looking at the lateral meniscus. Khảo sát của cái sụn trên ngoài. And you can see here that there's quite a bit of degenerative changes here. So we've got osteophytic lipping, and I can't identify a normal appearing lateral meniscus. Mình thấy đây là những cái dấu hiệu của thoái hóa khớp như là gai xương mông chày, gai xương vào cầu đùi và cái. So once again, he's got this echogenic material all the way around the joint. So I suspect that this again would be gouty topic. Mình thấy có một cấu trúc nằm ở bên cạnh cái vỏ xương vào cầu và một lần nữa có thể đó là notophy. Có đau không ông? Không đau. No, very strong. So this is that little artery that I was saying, the geniculate artery. So if we saw that, just be careful not to call that a tear. Đây mình thấy có cấu trúc phản ứng kém nè, mình phải phân biệt nó là mạch máu hay là một cái ổ rách. And then we can have a look at the iliotibial band. So just get the patient to pop their knee down just a little bit. Bây giờ mình tiếp tục khảo sát dãy chạy chày, yêu cầu bệnh nhân duỗi cái gối ra và di chuyển đầu giò ở mặt ngoài lên trên một chút. And just starting in the distal femur on the lateral aspect. Mình khám ở mặt ngoài của đầu dưới xương đùi. So the iliotibial band actually starts all the way up on the iliac crest and then comes down as a big sheet on the lateral aspect of the femur. Cái dãy đầu chày này á, nguyên ủy của nó là màu chậu và xuống bám vào trong cái xương chày. And we can follow that all the way down onto Gertie's tubercle. Mình tiếp tục đi theo đường đi xuống cái củ sờ đi của xương chày. So this is the distal insertion. Đây là nơi điểm bám vào củ sờ đi của xương chày. But most of the iliotibial band friction syndrome occurs just here over the distal femur. Cái vị trí mà thường xảy ra cái cọ sát của cái dãy chậu chày ấy là nơi đầu xa của lồi cầu ngoài xương đùi. And you'd expect to see fluid. This is the iliotibial band in short axis. You'd expect to see fluid in through this area here. Nếu mà có triệu chứng của dãy dầu chày thì mình mong mỏi sẽ tìm được cái tụ dịch ở quanh cái dãy dầu chày ở vị trí này. So to look at the posterior knee, I just get the patient to externally rotate their knee. Để khám cái mặt sau gối thì mình yêu cầu bệnh nhân mở cái gối ra, duỗi gối lại. And then once again, just starting on the medial aspect, we just have a quick look. We need to reduce our frequency a little bit. Mình sẽ khảo sát cái vùng trong của cái mặt sau, cái khoang sau này, giảm cái tần số một chút. And harmonic imaging can be helpful as well. Và sử dụng cái chế độ hòa âm. So this is where I'd expect to see a Baker cyst in here. So in the gastroc semi-membranosus bursa. Và đây là cái vùng thường xảy ra cái nang, cái bao quạt dịch của cơ bán màng và đầu trong cơ bụng chân. And this patient does not have one. This here can be mistaken for one, but what you need to do is just fan the transducer so you can see that's just anisotropy. So make sure that you fan the beam to make sure that it is truly fluid and not anisotropy. Trong trường hợp này thì không có thấy cái bao quạt dịch, tuy nhiên có cái hiện tượng với giảm phân âm này. Ở đây đó thì chúng ta cẩn thận cái hiện tượng là giảm phân âm cho bất định hướng. Chúng ta phải thay đổi đầu dò thì thấy phân biệt nó là hiện tượng ảnh giả hay là đắp lên. And then if we just come across a little bit more posteriorly, these are the vessels. So we've got the artery and the vein. These are the gastroc veins. This is a short sap vein. Mình di chuyển đầu dò về phía vùng trung tâm của khoang sau sẽ thấy cái bó mạch ra khoeo.
And I just quickly compress them just to make sure there's no obvious DVT just in the posterior fossa. So with the DVT, you cannot compress the veins. Mình vừa làm mà vừa ấn đầu giò để loại trừ cái khối tĩnh mạch sâu. And then just having a quick look at the artery, so you can see that this patient's got some atheroma, so atherosclerosis within the artery itself. Và cũng loại trừ cái bệnh lý xơ vữa động mạch. And then I'd have a quick look at the waveform. Và cũng nhìn lướt qua về cái dạng sóng của cái động mạch khoeo. So that's a normal triphasic waveform in the artery, which is normal. Đây là dạng sóng ba pha của động mạch bình thường. And then I would have a quick look at the vein. Kiểm tra nhanh cái tĩnh mạch. And I would just compress just to make sure there's no obvious obstructive DVT in that system. Ngắn để chắc chắn là không có cái huyết khối tĩnh mạch sâu. And that's how I'd approach this knee. Đây là cái siêu âm túi khớp gối xong. Very complex knee. Gối này phức tạp quá. Cảm ơn đấy. So this patient is presenting with a sore knee with a joint effusion. So just try and find out if we can identify the cause. Bệnh nhân này thì có cái xương khớp gối và tụ dịch trong gối, nhưng mình sẽ siêu âm để xác định nguyên nhân. So just trying to rule out a septic arthritis on this patient. So viêm khớp nhiễm trùng. Đau mà. Bên đây nó còn đau. Cái này là đau mà đi đâu này. Cũng gần cái năm rồi. Gối phải đau cả năm rồi. Lần này lần sau. So this patient has had knee pain for about a year. Lần này Nhập viện. Thì cũng bị sưng lọc mũ. Okay, so once again, I would do the same sequence of investigation. Cũng như vậy mình sẽ làm đúng cái tiến trình khảo sát khớp gối. So first of all, looking at the patellar tendon, just making sure that that's all nice and even. Xác định là coi có tổn thương của dây chằng, bánh chè ở điểm bám và xương chày không. And immediately you can see the difference between this one and the patient prior, that there's no calcification, there's no heterogeneous or calcification in there. Trên cái dây chằng này không có thấy đóng vôi, không có thấy bất thường phản âm. So this is a normal patellar tendon. Đây là hình ảnh của một dây chằng bánh chè bình thường. As we come up over the top of the knee, just making sure there's no prepatellar bursitis. Mình di chuyển đầu giò, tức là đi lên trước cái xương bánh chè để khảo sát cái bao bọc dịch trước bánh chè. And then if I continue up over the patella, we come into the quadriceps. Mình di chuyển đầu giò tiếp lên trên đến cái vùng của gân cơ tứ đầu đùi. And once again, just scanning all the way through that quadriceps. We can see how it's a little bit wavy just here. Và đôi khi mình sẽ thấy một số cái đường phản âm dày ở bên trong cái gân tứ đầu đùi. So to see if we can straighten it out, we just get the patient to bend their knee more, and you can see that straightens it out. So you're able to get that nicer fibular pattern. So that's normal. Và mình yêu cầu bệnh nhân gấp cái gối để làm giãn, để cho cái phản âm của gân tứ đầu đùi nó đồng nhất hơn. So once again, just move the knee through different ranges of flexion, just to accentuate what we're trying to find. Yêu cầu bệnh nhân gấp gối ở các cái mức độ khác nhau để xác định cái phản âm thực sự của cái tứ đầu đùi. So here we have a joint effusion. So this is fluid in the suprapatellar recess. Ở đây bệnh nhân này có cái tụ dịch ở trong ngách trên bánh chè. So we've been looking just to make sure that there's no debris within it, and we've used color Doppler just to see if there's any hyperemia of the surrounding area. Mình sử dụng chế độ Doppler để coi có tăng sinh mạch máu hay trong viêm nhiễm không. And that all looks pretty good. Cái vào cái ngách trên bánh chè này có vẻ tốt. So this is where we can just look at the contour of the bone once again.
We've got a little bit of bony irregularity, so there might be a degree of osteoarthritis in this knee. Đây là vị trí chúng ta để loại trừ cái thoái hóa khớp và cũng có thể khảo sát cái sụn khớp ở đây. And you can also see that there's some irregularity of the patella just in this spot. Đây mình thấy cái vỏ của xương bánh chè nó không có đều, có thể là gai xương. But you can see that this fluid is mobile. It's not under, we can get it to change shape just depending on how much we move the leg. So it's not under tension. Cái dịch ở trong cái nách vật dịch này có thay đổi hình thái khi mà mình vận động cái khớp gối, cho nên là nó cũng chưa hẳn là bệnh lý. And in the transverse plane, this is where we can look for that double contour sign. Và mình khảo sát để tìm cái dấu hiệu bờ đôi. But I can see no evidence of that. Không có thấy bằng chứng của dấu bờ đôi, cho nên lắng động cái tinh thể trên sụn khớp này. So I'll then extend around to the medial aspect of the knee. Tiếp tục khảo sát cái mặt trong của gối. Okay, so there's something going on here. So there's no identifiable medial meniscus. Không có thấy được cái sụn trên. So you can see that we lost that nice echogenic triangle. And you can see here that all of this medial collateral ligament is very thick. Mình không có thấy được cái cấu trúc phản âm dày bình thường của cái sụn trên trong và thấy cái dây chằng bên trong nó dày ra. So the best thing about ultrasound is if we're not sure, we can just have a quick look on the other side. Nếu mình không có tự tin thì dùng cái cấu trúc đối bên để so sánh. So Ông di chuyển đầu dò vào cái gối mà không có triệu chứng. one on the right. Bên phải là đang có triệu chứng. Okay, so this is the bad knee, and this is good knee. Cái gối bên trái thì cái dây chằng bên trong nó mỏng, còn bên phải thì dây chằng bên trong dày. So you can see that there's quite a considerable difference in the appearance here of this medial collateral ligament. Mình phân biệt là thấy bên bình thường và bên bệnh lý. So now we double the size. Là gấp đôi bề dày luôn. So now we've got to try and figure out why that's so. Tại sao? So once again, put color on it. Lần nữa khảo sát cái and just push on it. So. Đau không? Đau ẩn như thế đâu? Không. Dạ, anh không đau. No, okay, another strong patient. Breed Superman around here. So you can also see that there's fluid leaking out here as well. So there's obviously a meniscal tear or significant degeneration of the meniscus because there's fluid just deep to the meniscus, deep to the collateral ligament. Mình thấy một cái ổ tụ dịch ở bên cạnh cái dây chằng bên trong, thì có thể đây là có cái rách của cái sụn trên một cái thoái hóa, thì tình trạng thoái hóa. And you can look at the bony contour, look at all of the erosive, Thấy có mòn xương. pitting in there. So obviously, something's going on. Rõ ràng đây là cái khớp gối là thoái hóa gây rách sụn trên, cái dây chằng bên trong. Was there trauma? Có chấn thương. Đi Té ngã thì trước. Không có té gì lúc trước giờ không? có ngã xe nó chịu xuống một chút, nó bị đau rồi mới có té. Previous trauma? Yeah. So the patient says that he's had previous trauma to his knee. Ngã nhẹ rồi. So once again, that's grossly abnormal, but not overly sore. Rõ ràng là ông có cái bất thường trên siêu âm nhưng mà ông không biết sao ông không đau. So have a quick look at the pes inserine. So once again, this is quite different to the previous patient. So this is where you had all of that fluid before, but this one looks normal. Mình cũng khảo sát cái mặt trong, cái vùng trong của phần sau thì cũng thấy có vẻ bình thường. So have a quick look around the lateral aspect and see what's happening here. Mình tiếp tục khảo sát khoa ngoài. Okay,
So, once again, not pretty. Một lần nữa cái gối này cũng không có đẹp chút nào. No normal identifiable meniscus. Không thấy sụn trên nữa, không thấy sụn trên ngoài. The lateral collateral ligament is very thick. Đi chằng bên ngoài cái đầu gần nó rất là dài. And sore. Đau không? No. Ấn thấy đau không chỗ này Không đau đâu. Sore on the other side. đầu liều. chỗ nào đây Okay. So yeah, once again, not sore on that bit. Lần nữa là không đau luôn. And then have a look at the lateral, the iliotibial band, and that looks normal. So far we've got, in summary, extensive changes in the medial aspect of the joint, and also some changes on the lateral aspect. Just roll. Tóm lại là bệnh nhân này có cái tổn thương dây chằng bên trong và dây chằng bên ngoài. So have a look at the posterior area. Giờ mình khám cái khoang sau. So once again, there is no Baker's cyst, so we'd expect to see a Baker's cyst in this area. Mình cũng không có thấy có hiện diện của nang Baker. The popliteal artery looks good. Động mạch khoe nhìn tốt. No aneurysm, and once again, having a look. Không có phình mạch và cũng là biện pháp ép để loại trừ cái khối tĩnh mạch. That's all good. So obviously there's something quite dramatic happening in this medial aspect of the joint. He's still got some fluid in the joint here as well, in the posterior joint. Cái chính là bệnh nhân này có tổn thương dây chằng bên trong và có một ít dịch ở cái khớp và đang là phía sau. So this is where we'd say, has he had X-rays? Không có cái X-quang chưa? Có phim ở đây nhiều rồi. Not here, somewhere else. Okay. Yeah. So I think this is possibly a severe case of arthritis. Có thể là ca này là thoái hóa khớp. With extensive bony changes, meniscal tear, and strain of the medial collateral. Bệnh cảnh côn này là thoái hóa khớp, có gai xương, có rách sụn trên và tổn thương dây chằng bên trong bên ngoài. Okay. Cảm ơn. Dạ xong rồi bác ơi.